Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT, chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, thành phố Saint Petersburg có một lịch sử gắn liền với các bước thăng trầm của nước Nga, từ thời Peter Đại Đế đến nay. Với diện tích trên 670 km2, Saint Petersburg có dân số 4,7 triệu người, theo thống kê năm 2005. Nếu tính cả vùng phụ cận, bao gồm 1.439 km2, thì Saint Petersburg có 5.550.000 dân. Trải qua nhiều thế kỷ, thành phố Saint Petersburg đã đổi tên nhiều lần. Nguyên thủy là Saint Petersburg. Khi chiến tranh thế giới thứ hai nổ ra vào năm 1941, Nga bị đế quốc Đức xâm lăng, thì thành phố đổi tên là Petrograd, để tránh nguyên danh gốc tiếng Đức. 10 năm sau, chính quyền Liên Xô lại loại bỏ tên Petrograd và đặt tên mới là Leningrad, để tưởng niệm cố lãnh tụ Liên Xô, đó là Vladimir Ilyich Lenin. Sau khi Liên Xô sụp đổ, cái tên Saint Petersburg được dùng lại sau cuộc trưng cầu dân Ý. Saint Petersburg là trung tâm thương mại, tài chính và công nghiệp của Nga, đặc biệt là thương mại dầu khí, cơ sở đóng tàu, công nghệ vũ trụ, radio và điện tử, phần mềm và máy tính, chế tạo máy móc hạng nặng và giao thông, bao gồm xe tăng và khí tài quân sự, và nhiều ngành thương mại khác. Saint Petersburg có 3 cảng hàng hóa lớn vùng Baltic, đó là cảng Saint Petersburg lớn, Kronstadt và Lomonosov. Thành phố có rất nhiều nhà máy trưng cất rượu, sản xuất các loại rượu vodka. Thu ngân sách của thành phố năm 2009 là 294,3 tỷ rúp, tương đương 10 tỷ đô la theo tỷ giá năm 2009. Saint Petersburg là một trung tâm giao thông chính. Tuyến đường sắt đầu tiên của Nga được xây dựng ở đây vào năm 1837, và kể từ đó cơ sở hạ tầng giao thông của thành phố đã tiếp tục phát triển và bắt kịp với sự phát triển của thành phố. Saint Petersburg có một hệ thống rộng lớn, các đường địa phương và các dịch vụ đường sắt, duy trì hệ thống giao thông công cộng lớn bao gồm các đường xe điện ở Saint Petersburg và tàu điện ngầm Saint Petersburg, và là nơi có các dịch vụ ven sông phát triển nhất ở Nga, để vận chuyển hành khách trong thành phố một cách hiệu quả và tương đối thoải mái. Thành phố được kết nối với phần còn lại của Nga và thế giới bởi một số đường cao tốc liên bang, các tuyến đường sắt quốc gia và quốc tế. Sân bay Vnukovo là sân bay chính của thành phố. Tính đến năm 2006-2007, thành phố có 1.024 nhà trẻ, 716 trường công và 80 trường nghề. Trường đại học lớn nhất là Saint Petersburg, với số sinh viên bậc đại học khoảng 32.000 người. Và cơ sở đào tạo đại học tư lớn nhất là Viện Quan hệ Quốc tế, Kinh tế và Luật Saint Petersburg. Các trường đại học nổi tiếng khác gồm Đại học Bách khoa Saint Petersburg, Đại học Herzl và Đại học Công nghệ Quân sự Saint Petersburg. Tuy nhiên, các trường đại học công lập đều trực thuộc chính thể liên bang chứ không phải của thành phố. Thành phố Saint Petersburg có một lịch sử thăng trầm, nằm bên sông Neva chảy ra vịnh Phần Lan. Đây vốn là vùng đất tranh chấp giữa các tộc người Nga từ Novgorod với người Thụy Điển. Chiến thắng năm 1240 của quận công Alexander Nevsky đẩy lùi quân Thụy Điển, đưa vị trí này vào lịch sử, với ban đầu chỉ là một pháo đài của Nga. Trong nhiều thế kỷ sau đó, nó là vị trí mang tính quân sự nhiều hơn là kinh tế, xã hội, và là cứ điểm của phong kiến Nga nhằm phòng ngự lối ra biển Baltic. Phải đến năm 1703, dưới thời Peter Đại Đế, thành phố mới chính thức được thành lập. Viễn kiến của vị sa hoàng vĩ đại nhất trong lịch sử Nga là biến đây thành cửa ngõ giao thương của nước Nga với phương Tây bằng đường biển. Năm 1712, Nga chuyển thủ đô từ Moscow về Saint Petersburg, đánh dấu thời kỳ hiện đại hóa, mở cửa và liên kết với châu Âu. Giao lưu thương mại, quân sự và văn hóa với các nước giàu mạnh nhất châu Âu thời đó đã biến đổi hoàn toàn thành phố này, đặt nền móng cho thời kỳ bành trướng của đế chế Nga. Với cung điện mùa đông nổi tiếng, 140 bảo tàng và 100 nhà hát, Saint Petersburg là thành phố văn hóa nhất và chịu ảnh hưởng châu Âu nhất của Nga. Những cảnh cổ kính của thành phố này cũng được cả Hollywood đưa vào một trong những bộ phim nổi tiếng là Điệp viên 007, với đoạn xe tăng chạy qua các cây cầu chằng chịt trên sông Neva, đập vỡ nhiều nhà cửa, tường và cửa của các khu di tích. Trong lịch sử Nga, tình cảm dành cho Saint Petersburg cũng phần nào phản ánh tính cách con người. Peter Đại Đế và nữ hoàng Catherine II là những người yêu quý thành phố này tới mức tìm mọi cách tạo ra phong cách riêng cho nó trong kiến trúc, hội họa v.v. Dưới thời Catherine II, phong cách cổ điển classic được đưa vào Saint Petersburg, biến nó thành một trong những đô thị đẹp nhất thế giới. Lenin cũng là người yêu mến Saint Petersburg.
và ông có mong muốn được chôn cạnh mẹ ông ở đây sau khi qua đời. Đến nay, Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin cũng là người được sinh ra và lớn lên ở thành phố này. Nhìn chung trong lịch sử Nga, luôn có sự giằng xé giữa hai xu hướng để đặt thủ đô là Saint Petersburg và Moscow. Một bên là mở ra phương Tây, tìm các con đường lớn ra thế giới, bên kia là đứng ở trung tâm, để làm bá chủ một vùng đất rộng lớn. Một bên nhắm vào thương mại, bên kia vào đất đai, nông nghiệp. Có thể vì thế, khi chọn Saint Petersburg làm nơi họp G8, Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa muốn ngầm nhắc đến ý vươn ra bên ngoài, vừa nêu bật niềm tự hào về văn hóa của nước Nga. Có một thời, danh tiếng Saint Petersburg cũng bị hoen ố bởi các vụ tấn công và giết người nước ngoài mang tính phân biệt chủng tộc. Được biết, chính Moscow đã làm mạnh tay với các nhóm tân phát xít Nga, nên chúng kéo về Saint Petersburg. Trước hội nghị G8, truyền thông nước ngoài đã từng lên tiếng đề nghị ông Putin, người gốc Saint Petersburg, phải tích cực hơn trong việc ngăn ngừa các vụ tấn công kiểu phát xít ở đây. Nếu không phục hồi lại tinh thần cởi mở, khai phóng của Saint Petersburg trong các chính sách đối nội và đối ngoại, thì ông Putin và nước Nga bây giờ có lẽ chỉ biết dùng thành phố này như một phòng triển lãm văn hóa mỗi khi có khách đến mà thôi. Thời điểm du lịch Saint Petersburg tốt nhất. Sở hữu khí hậu phổ biến của châu Âu, khí hậu lục địa ẩm và cận Bắc Cực, Saint Petersburg ưu ái khách du lịch khi cả 4 mùa đều có những đặc điểm nổi bật. Có thể coi mùa hè và mùa đông là hai mùa chính của du lịch, vì có thời gian kéo dài nhất là 4 đến 5 tháng, mùa thu và mùa xuân là những khoảng thời gian ngắn, chỉ có 1 đến 2 tháng, đánh dấu thời khắc chuyển giao của các mùa. Thời điểm đẹp nhất để bạn có thể du lịch thành phố này của Nga, theo đánh giá chung của hầu hết khách du lịch, là khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 9 trong năm. Tháng ấm nhất của Saint Petersburg chính là vào khoảng tháng 7 trong năm. Đây là thời điểm tốt để bạn khám phá Saint Petersburg xinh đẹp, bởi lúc này khí hậu mát mẻ dễ chịu, nhiệt độ luôn ở mức ổn định từ 20 đến 27 độ C. Vào thời điểm này, bạn sẽ có cơ hội trải nghiệm những điều tuyệt vời, với đêm trắng, hiện tượng thiên nhiên thú vị chỉ riêng đất nước Nga mới có, và đẹp nhất ở Saint Petersburg. Sở dĩ nói đêm trắng đẹp nhất ở nơi này, vì vào ngày 23 tháng 6, được cho là ngày có đêm trắng dài nhất trong năm, và nơi đây sẽ diễn ra lễ hội cánh buồm đỏ thắm. Giây phút ngọn hải đăng cháy sáng rực rỡ, cánh buồm đỏ thắm từ truyện cổ tích Alexander Green chậm chậm tiến vào, chính là giây phút được mong chờ nhất trong suốt những đêm hè Saint Petersburg. Trên nền trời nhập nhòe những vệt sáng từ phương Bắc, trong màn nhạc nước lộng lẫy từ đài phun nước lớn nhất thế giới, khi cầu tờ Roki long lanh huyền ảo mở lối, cùng tiếng vỗ tay reo hò, trước vẻ đẹp lộng lẫy của cánh buồm căng gió, chắc chắn sẽ là khoảnh khắc mà bất cứ ai cũng muốn được chiêm ngưỡng một lần trong đời. Tuy nhiên, còn có một thời điểm nữa rất đáng để bạn gác lại công việc tới thăm Saint Petersburg. Đó là mùa thu vàng vào tháng 10 và tháng 11. Từ nét vẽ tài hoa của Levitan, xứ sở Bạch Dương trở thành từ khóa, được kiếm tìm nhiều nhất, khi ai đó muốn chiêm ngưỡng, thưởng thức, muốn được đắm mình trong sắc vàng riêng biệt của mùa thu phương Bắc. Saint Petersburg, cố đô đẹp lộng lẫy và cổ kính, với cung điện mùa thu, chắc chắn sẽ là điểm dừng chân thích hợp nhất cho những ai yêu cái tiết trời lành lạnh ấy. Tiết trời mùa đông nước Nga quả thực khắc nghiệt, nhưng sẽ rất thú vị nếu bạn có sức khỏe tốt. Du lịch Nga vào đầu năm mới, hoặc cuối đông, bạn có thể tham gia những lễ hội thú vị, đắm mình nô đùa trong tuyết, xây nên những chú người tuyết thật ngộ nghĩnh đáng yêu, cùng bạn bè tới khu trượt tuyết để thử môn thể thao này, hay đơn giản là ngồi trên cáp treo, để ngắm nhìn những đồi thông phủ đầy tuyết trắng. Bạn cũng có thể ngồi hàng giờ đồng hồ ngay trên mặt sông đã đóng băng, để câu cá dưới sông băng, cũng sẽ cho bạn những trải nghiệm không thể nào quên cho một chuyến đi. Cuối đông, cụ thể vào tháng 2 hoặc đầu tháng 3, bạn sẽ có cơ hội tham gia lễ tiễn mùa đông. Malenitsa, lễ hội truyền thống của người dân Nga, nhằm tiễn biệt mùa đông lạnh lẽo và chào đón mùa xuân tràn đầy sức sống quay về, được tổ chức trong một tuần, bắt đầu từ thứ Hai và kết thúc vào ngày Chủ nhật. Phương tiện đi lại ở Saint Petersburg. Để di chuyển từ sân bay Pulkovo vào trung tâm thành phố, có hai cách. Bạn có thể đặt taxi tại các bốt ở sân bay, như hãng Yandex. Đa số nhân viên của hãng đều nói tiếng Anh khá tốt. Bạn không nên gọi taxi từ lời mời gọi của những người đeo biển taxi ở sân bay, hoặc vẫy xe ở ngoài, vì bạn sẽ phải trả giá đắt gấp 3 đến 4 lần so với giá thực tại của quãng đường. Nếu hành lý của bạn không nhiều, bạn có thể đi xe buýt số 39 từ sân bay tới bến tàu điện ngầm Matkopkaya và tìm bến mình muốn tới. Lời khuyên chân thành là bạn nên đi taxi, vì sau một chuyến bay dài,
ít nhất là 12 tiếng, bạn cần có thời gian để nghỉ ngơi. Khi di chuyển trong thành phố bạn sẽ có nhiều lựa chọn cho mình, với metro, taxi, xe điện mặt đất, xe buýt vân vân là những phương tiện di chuyển hoàn hảo nhất. Khi bạn chỉ đi 1 đến 2 người, cực kỳ tiết kiệm lại giảm ùn tắc vào giờ cao điểm. Bạn cũng có thể xem xét đến phương án thuê xe 4 chỗ, 7 chỗ hoặc 16 chỗ, với giá cả hợp lý, và quan trọng nhất là tiện lợi. Bạn trả giá theo giờ, và họ sẽ luôn có mặt đúng điểm với giờ bạn hẹn. Giao thông ở Nga cũng được đánh giá rất tốt trong vấn đề cải thiện tình trạng ùn tắc. Nghỉ ngơi tại Saint Petersburg như thế nào là tốt nhất? Saint Petersburg là thành phố du lịch, dù dịch vụ nhìn chung không quá đắt đỏ, nhưng cũng giống như khi bạn đặt vé máy bay, bạn nên tìm hiểu và đặt trước 1 đến 2 tháng để có được giá cả hợp lý. Bạn có thể tham khảo qua hệ thống đặt phòng trên mạng để chọn cho mình những nhà nghỉ, khách sạn tuyệt vời với giá cả hợp lý. Các địa điểm tham quan nổi tiếng của Saint Petersburg. Cung điện mùa đông, cung điện mùa hè và cung điện mùa thu là 3 điểm đến không thể bỏ qua. Cung điện mùa đông nằm đối diện với sông Neva xinh đẹp. Được kiến trúc sư người Ý Zachelli thiết kế, theo yêu cầu của nữ hoàng Elizabeth I, với phong cách nghệ thuật Baroque, cung điện là một phần viện bảo tàng Hermitage, nơi trưng bày 3 triệu tác phẩm nghệ thuật của thế giới. Cung điện mùa hè Peterhof được xây dựng vào năm 1710 dưới thời Sa Hoàng, cách thành phố Saint Petersburg khoảng 20 km về hướng Tây, và được mệnh danh là Versailles của nước Nga. Cung điện nằm ở trung tâm của Peterhof, được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Cung điện Catherine nơi được người Việt gọi với cái tên cung điện mùa thu, được đặt tên theo tên của Catherine I, vợ của Peter Đại Đế, người cai trị nước Nga trong 20 năm sau khi chồng qua đời. Nhắc đến nội thất cung điện, phải nhắc tới căn phòng huyền bí Amber. Để tạo ra căn phòng đặc biệt này, Zachelli đã sử dụng các bức tranh khảm hổ phách trong một phòng Amber ở lâu đài Königsberg, được vua phổ tặng cho Phêrô Đại Đế. Viền quanh những bức tranh được chạm khắc bằng vàng, những tấm gương, những tấm bảng màu hổ phách do Florentin và người thợ thủ công người Nga thực hiện, với tổng cộng 450 kg hổ phách và đá quý vùng Uzan. Nhà thờ Thánh Isaac. Nơi đây được ví như một bảo tàng có kiến trúc tuyệt vời. Nóc nhà thờ được ráp 100 kg vàng ròng và độ cao của nhà thờ này lên tới 100 mét, đứng thứ 4 trên toàn thế giới. Nhà thờ pháo đài Peter and Paul. Nhà thờ nằm ngay cạnh con sông Neva hiền hòa phía bắc. Được xây dựng vào năm 1703, phục vụ cho quân đội. Đây còn là nơi chôn cất của những vị sa hoàng, từ Peter I cho đến Alexander III. Tòa nhà Tổng tham mưu. Tòa nhà nằm ở phía trước cung điện mùa đông, được xây dựng theo lối kiến trúc Tân cổ điển, cách đây khoảng 2 thế kỷ. Đây cũng là nơi thể hiện cho sự chiến thắng oanh liệt của Nga trước Napoleon. Thưởng thức những món ăn ngon nhất ở Saint Petersburg. Đến với Saint Petersburg, để thưởng thức tinh hoa văn hóa ẩm thực Nga, chúng tôi xin gợi ý cho bạn một vài món ăn sau đây. Cháo kasa và bánh mì đen là 2 món ăn truyền thống mà bạn có thể bắt gặp ở mọi nơi trong thành phố, có ở tất cả các quán ăn, nhà hàng Nga. Món ăn này được ví như cha và mẹ của người Nga vậy. Salad Nga là món ăn đã quá quen thuộc với người Việt Nam. Tuy nhiên, bạn hãy tận hưởng hương vị từ cái nôi của nơi sinh ra món ăn nổi tiếng này để cảm nhận rõ hơn hương vị của nó nhé. Các món salad Nga nói chung đều hợp với khẩu vị của người Việt. Trên đường đi nếu như bạn cảm thấy đói, hãy ghé qua những kiosk hoặc xe đẩy nhỏ bên đường để thưởng thức bánh pisotki thơm ngon với nhân thịt và trái cây bên trong, hay những bắp ngô vàng nóng hổi. Ngoài ra, các tiệm ghi chữ sao ma cũng là lựa chọn sáng suốt với bánh mì kẹp thịt, gần giống với doner kebab, ăn kèm rau trộn, khoai tây và nước sốt. Bánh pemeni bọc thịt hấp hoặc chiên cũng là món ăn yêu thích, đảm bảo no lâu. Đây là món ăn thường được dọn ra cùng với súp củ cải đỏ khi tới các quán ăn nhà hàng tại Nga. Cao cấp hơn một chút, bạn nên thử trứng và thịt cá hồi Nga. Những món ăn này được chế biến bởi những đầu bếp Nga chuyên nghiệp, đảm bảo thơm ngon và không hề khó ăn như tưởng tượng đâu nhé. Nếu có thời gian, hãy cùng bạn bè thưởng thức cua hoàng đế thơm ngon và đầy thịt nữa nhé. Cua hoàng đế là đặc sản của Nga và ban đầu chỉ duy nhất có ở Nga, đây là điều chắc ít người biết. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.